Sau việc gửi lời chúc phúc khi Hoàng Oanh khoe ảnh cưới với chồng Tây, Đoạt Sau Việc cũng đã gửi lời mừng cho MC Hoàng Oanh như Hồ Ngọc Hà, Thúy Nga, Đại Nghĩa và Thu Thủy. Dàn Sau Việc cũng gửi lời mừng đến đám cưới của Hoàng Oanh và bạn trai Tây. Ngày cưới càng lúc càng cận kề, cô nàng á hậu MC diễn viên Hoàng Anh đã dần hé lộ nhiều hơn về bạn trai Tây Zắc và sắp tới là chồng của mình. Dưới bức ảnh mới nhất cô nàng đăng lên trang cá nhân, không chỉ khán giả hòa chung niềm vui, Đoạt Sau Việc cũng đã gửi lời mừng cho Hoàng Oanh như Hồ Ngọc Hà, Thúy Nga, Đại Nghĩa và Thu Thủy. Bức ảnh khoe bạn trai mà Hoàng Anh đăng tải với Captain cũng sắp về nhà chồng rồi, nên cho ảnh ra ánh sáng luôn cả nhà nhỉ. Hồ Ngọc Hà, Thu Thủy và siêu mẫu Xuân Lan vào chúc mừng. Thu Thủy, giấu kỹ quá nha, chúc em hạnh phúc nha. Hồ Ngọc Hà, sau này con cháu tương lai mới đẹp được chớ. Thu Thủy xin quá em yêu, cô dâu hạnh phúc nhé em. Xuân Lan, bé yêu xinh xắn, chúc em mãi hạnh phúc nhé. Thúy Nga, đẹp đôi quá, chúc hai em hạnh phúc. Kiều Giót, chúc em mãi hạnh phúc nhé em. Mia Đăng, trời ơi, chồng cực phẩm rồi chị ơi. Ái Phương, tao đang nghĩ tao chụp tấm này với bồ chắc cười. Tiêu Châu, Như Quỳnh, đẹp đôi quá, mãi hạnh phúc nha chế. Võ Hà Trâm, chúc mừng bạn tôi, thật sự rất vui khi biết bạn sắp lên xe bông. Hãy tận hưởng từng phút giây hạnh phúc sau nhiều năm chờ đợi nhé. Phủ Ngọc Đảng, chúc mừng hai em. Trần Ngọc Linh Chi, luôn hạnh phúc nha bà. Đạo diễn Phủ Ngọc Đảng và Cường Ngô, người mẫu Linh Chi cũng vào chúc mừng. Trịnh Kim Chi, hạnh phúc nha con gái xinh đẹp. Ngân Quỳnh, quá đẹp đôi luôn. Bùi Đại Nghĩa, tuyệt vời, chúc em hạnh phúc. Nguyễn Bùi Trung Quân, chúc mừng nàng. Diễn viên Trịnh Kim Chi, Ngân Quỳnh, Đại Nghĩa và ca sĩ Trung Quân. Hoàng Oanh hé lộ ảnh cưới cùng chân dung bạn trai Tây. Mặc dù kín như bưng trong thời gian 2 năm yêu nhau, nhưng khi lễ cưới kề cận, Hoàng Oanh đã dần hé lộ không chỉ chân dung bạn trai Tây mà còn cả ảnh cưới. Bức ảnh mới nhất cô nàng vừa tiết lộ. Hai bức ảnh còn lại với hai bộ váy cưới khác nhau. Ngoài ra còn có loạt ảnh cô nàng cùng bạn trai được tiết lộ mới đây. Chồng sắp cưới của cô nàng tên thật là Jack Kevin Cole, quốc tịch tại Mỹ và hiện đang sinh sống làm việc ở Singapore. Ngoài cùng bên trái, chồng sắp cưới Hoàng Oanh quả thật là cực phẩm. Những hình ảnh khi Zack để tóc dài lãng tử chụp cùng bạn bè. Zack chụp ảnh cùng gia đình. Trước khi đến với Zack thì Hoàng Oanh từng hẹn hò cực hạnh phúc bên nam diễn viên Huỳnh Anh. Tuy nhiên, họ đã dừng lại mối quan hệ tình cảm vào tháng 6, 2017. Trong sự hụt hẫng và tiếc nuối của khán giả khắp nơi, sau khoảng một năm chia tay, nam diễn viên đã có người yêu mới và cũng công khai trên mạng xã hội. Đến gần đây, Hoàng Oanh mới công khai người mới của mình cũng như hôn lễ sắp tới.